Du thân mà như nhĩ ô gừng lưng hư mà la cha mà gió mưa gió xa đô mía la lẽ nga đó cho phù ma gió mưa hơ ga gió mẹ dê ga nghe phiêu mà mò chỉ gừng kha ga gió châu gió mưa gió xa đô mía lô chỉ lô pha ga gió như nhí thì pia nung chờ a cha lê kha che kha thi kha ma u bia u lo bơ ga kho a de ma thi pya za mẹ num je le so mia nung si nung be no ma pu ra yoga na lu yu mưa gió xa đô gió đê chỉ gừng kha ga gió châu yu mưa gió xa đô mía lô chỉ lô pha ga gió yu nhí thì pia nung chờ a cha ma gió mưa hơ ga gió mẹ dê đò ga nghe phiêu mà mò chỉ gừng kha ga gió châu gió mưa gió xa đô mía lô chỉ lô pha ga gió như nhí thì pia nung từ a cha ma a kha che kha thi kha ma u bia u lo bơ ga khoi a de ma thi pya za mẹ num je le so mia nung si nung be no ma pu ra yoga na lu yu mưa gió xa đô gió đê chỉ gừng kha ga gió châu gió mưa gió xa đô mía lô chỉ lô pha ga gió như nhí thì pia nung chờ a cha lê